Dạ, địa điểm tốt, trường học tốt. Và đây là cái listing mới nhất của trong Sinh Jason. Xin kính chào quý vị và xin giới thiệu cho quý vị một cái listing rất là đẹp ở thành phố Tower. Có 4 phòng ngủ, 2 phòng tắm rưỡi và diện tích trên 2.500 square feet. Và ở trong cái khu này đó thì cái tiền thuế của nó là 3.1% một năm, còn SOA là 750 đồng, và có sẵn cái hồ bơi trong khu nhà của mình luôn. Trường học tốt ở Tower. Location nhà này rất là tốt đó anh. Mình đi Costco là có 5 phút thôi nè. Mình đi chợ Walmart cũng 5 phút. Mình đi ra cái Highway 99 hay là Highway 249 cũng có 5 phút thôi. Và từ đây mình đi chợ Hồng Kông 3 hay là chợ Thắng Hưng có khoảng 15 phút thôi nè. Mình đi về khu Bel Air người Việt là khoảng 40 phút. Và đi phi trường Wood là khoảng 30 phút thôi đó anh. Wow, xin mời quý vị bước vào trong để coi cái floor plan nhà này nhé. Let's go!